Xin chào, rất vui được gặp lại quý vị và các bạn trên kênh YouTube của công ty Hồng Ký. Và tôi, Trấn Nghi, người sẽ đồng hành cùng quý vị trong video đặc biệt ngày hôm nay. Đập hộp máy hàng quay điện tử MMA 200 Pro, siêu phẩm mới nhất của Hồng Ký. Quý vị thân mến, MMA 200 Pro là một trong những máy hàng hiệu suất cao thuộc dòng Pro cao cấp do Hồng Ký nghiên cứu và sản xuất tại Việt Nam. Là dòng máy thuộc phân khúc cao cấp nên Hồng Ký không chỉ chú trọng đến việc nghiên cứu, sản xuất mà còn quan tâm tới tất cả các khâu từ thiết kế cho tới in ấn ngoại quan sản phẩm, với mong muốn khi sản phẩm đến tay quý khách hàng sẽ thật sự chất lượng và hoàn hảo nhất. Vâng, và trước mặt Trấn Nghi là máy hàng MMA 200 Pro, siêu phẩm mới nhất, cao cấp nhất của Hồng Ký. Và cảm nhận đầu tiên của Trấn Nghi khi nhìn thấy thùng máy này là rất đẹp, màu sắc rất mạnh mẽ, thùng đựng vô cùng chắc chắn và đặc biệt có thông tin rõ ràng của nhà nghiên cứu sản xuất là Hồng Ký. Ở một mặt của thùng giấy còn hiển thị các thông số nổi bật của máy như công suất đầu ra tối đa là 200A, sử dụng que hàng từ 2 ly 5 tới 5 ly. Vâng, và không để quý vị chờ lâu hơn nữa, bây giờ chúng ta cùng nhau đập hộp xem bên trong nó có gì nhé. Wow, đây là dây kìm hàng thưa quý vị. Kìm hàng rất là nhẹ, rất là chắc tay và kẹp que sẽ rất là chắc. Và đây là dây hàng đồng 100% từ Hàn Quốc. Chiều dài của nó là 5m và tính đến thời điểm hiện tại đây là dây dài nhất trên thị trường kèm theo máy. Và tiếp đến là dây kẹp mát thưa quý vị. Đây cũng là dây hàng đồng 100% từ Hàn Quốc. Chất lượng rất là tốt, rất là xịn và chiều dài của nó là 2m. Dây này 5m, dây này 2m, tổng cộng là 7m. Với tổng chiều dài như vậy thì quý vị không cần phải lo lắng hơn nữa. Chúng ta kéo dây thoải mái luôn. Và đây là nhân vật chính của chúng ta, máy hàng MMA 200 Pro. Và đi kèm theo máy chúng ta có một quyển sách hướng dẫn sử dụng và một phiếu bảo hành 18 tháng. Và cuối cùng là 2 tờ rơi. Với thiết kế rất bắt mắt, trọng lượng chỉ 6,5 kg. Với trọng lượng này rất thuận tiện cho người sử dụng khi mang vác, vận chuyển đến nơi làm việc hoặc những công trình trên cao. Với lớp sơn màu xanh không chỉ giúp máy đẹp, mạnh mẽ hơn mà đây còn là lớp sơn tĩnh điện, giúp quá trình làm việc diễn ra an toàn, ngăn rò rỉ, cháy nổ. Ở phần tay cầm được thiết kế rất chắc chắn, vừa vặn, giúp người dùng dễ dàng xách lên đặt xuống. Bên cạnh đó thì MMA 200 Pro còn được trang bị 8 miếng nhựa cứng để bọc 8 góc nhằm bảo vệ máy tối đa, tránh va đập, móp méo. Và đặc biệt với thùng máy to sẽ giải nhiệt tốt cho linh kiện điện tử, giúp chúng hoạt động hết công suất 100% mà vẫn bền bỉ. Và đây không biết quý vị có ngạc nhiên hay không, vì thông thường trên thị trường các máy hàng đều có phích cắm, nhưng riêng với MMA 200 Pro lại không có phích cắm. Quý vị có biết tại sao không ạ? Vì MMA 200 Pro được thiết kế với công suất đúng 200A, do đó dòng điện tiêu thụ đầu vào lớn hơn khả năng chịu tải của ổ cắm thông thường. Để tránh bị cháy nổ, quý vị phải đấu nối trực tiếp vào cầu dao. Đó là lý do vì sao nhà sản xuất không cung cấp phích cắm. Ngoài các điểm đặc biệt chúng tôi đã giới thiệu phía trên thì MMA 200 Pro còn có những tính năng thông minh như mồi lửa nhanh Hot Start. Khi chạm que hàng để mồi lửa, máy tự động tăng cường dòng điện cực đại giúp dễ dàng mồi lửa và mồi rất nhạy, đặc biệt giúp hàng tốt trong các điều kiện vật liệu ẩm, que hàng ẩm, bề mặt vật liệu không được sạch. Tự động bù hồ quang Arc Force. Trong suốt quá trình kéo que hàng sẽ bị ngắt quãng hay bị dính que, hàng máy sẽ tự động cung cấp một dòng điện cực đại để bù hồ quang. Arc Force hỗ trợ ổn định hồ quang, ngăn hồ quang bị ngắt quãng trong khi hàng, tạo đường đều, đẹp, chống dính que hàng. Mặt trước máy có công tắc on-off, đồng hồ hiển thị dòng hàng, đèn báo quá nhiệt, nút điều chỉnh dòng hàng từ thấp lên cao, tùy vào que hàng mà chúng ta điều chỉnh cho phù hợp. Và đặc biệt ở đây, một tính năng hiếm có trên thị trường đó là chức năng chống giật. Với chức năng này, khi chúng ta làm việc trong môi trường ẩm ướt thì bật nút này lên, khi đó điện áp sẽ được giảm xuống để đảm bảo an toàn cho người sử dụng. Đặc biệt trong mùa mưa này, nếu sử dụng máy có chức năng chống giật thì vô cùng an toàn là trên hết nha quý vị. Máy được ứng dụng công nghệ inverter tiết kiệm điện và sử dụng chip điều khiển IGBT. Đến các tính năng cơ bản, công suất đúng 200A, chức năng chống giật, bảo hành tới 18 tháng nên quý vị có thể yên tâm thoải mái sử dụng. Sử dụng que hàng từ 2,5 ly đến 5 ly và quý vị có thể kéo thoải mái liên tục với que 4 ly. Và chúng ta có 2 cọc cắm, hay còn gọi là đầu ra cực dương và đầu ra cực âm, rất to, chắc, khỏe. Và dây hàng 7m, 2m kẹp mát, 5m kìm hàng, một trong những phụ kiện dài nhất trên thị trường đi kèm với máy. Và để sử dụng an toàn và dễ dàng, quý vị vui lòng đọc kỹ sách hướng dẫn sử dụng đi kèm theo máy quý vị nhé.
MMA 200 Pro có thể hàng trên các vật liệu như inox, sắt, gan và với thời gian hàng không giới hạn. Với công suất mạnh mẽ, MMA 200 Pro ra đời nhằm phục vụ ngành sản xuất công nghiệp và công trình xây dựng như thi công công trình, chế tạo máy, xưởng sản xuất, kết cấu thép, đóng tàu và gia công cơ khí. Nếu quý vị là thợ hàn lành nghề hoặc đã công tác lâu năm trong ngành cơ khí, muốn sở hữu một chiếc máy hàn nhỏ gọn, công suất lớn, lại có những tính năng ưu việt thì MMA 200 Pro sẽ là một gợi ý không thể bỏ qua. Chắc chắn nó sẽ đem đến cho bạn những trải nghiệm thật tuyệt vời. Các bạn có thể thấy là máy hàn que điện tử MMA 200 Pro hàn rất đã, độ ngấu sâu và hàn rất sướng tay. Và chất lượng mối hàn theo như quý vị thấy rất đều và đẹp. Quý vị thân mến, vậy là vừa rồi chúng ta đã tìm hiểu về máy hàn que điện tử MMA 200 Pro. Nếu như quý vị quan tâm đến sản phẩm, hãy gọi cho chúng tôi qua số điện thoại 1900 63 6536 hoặc để lại tên và số điện thoại bên dưới phần comment để được tư vấn miễn phí. Và nếu video thú vị, hãy cho chúng tôi một like và một subscribe. Và bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.